Năm 196 trước công nguyên, một người tên Lục Giả rời Trường An, dòng dã suốt mấy tháng đường về phương Nam. Trong tay ông là ấn tín của hoàng đế nhà Hán và một nhiệm vụ đơn giản, phong vương cho kẻ đang chiếm giữ vùng đất tận cùng bản đồ. Ông bước vào phủ và ông sững lại. Người ngồi trước mặt ông sinh ra ở phương Bắc, cùng một xứ với ông, nhưng tóc thì búi ngược lên đỉnh đầu theo lối người Việt, chân xoạc ra, và ông ta không đứng dậy. Lục Giả nổi giận, mắng thẳng vào mặt. Vương vốn là người Hán, họ hàng mồ mả đều ở nước Hán, nay lại làm trái tục nước mình. Người đàn ông ngồi đó sẽ còn sống thêm 60 năm nữa. Ông sẽ dựng một quốc gia, đối đầu 2 đời hoàng đế và nuốt trọn nước Âu Lạc của tổ tiên chúng ta. 2000 năm sau, người Việt vẫn chưa quyết được nên gọi ông là gì. Tên ông là Triệu Đà. Và trước khi ông là bất cứ thứ gì khác, ông là một người mất nước. Đây là điều lạ đầu tiên về ông. Sử ký của Tư Mã Thiên dành cho Tần Thủy Hoàng hàng chục trang, còn cho Triệu Đà, trước năm ông 30 tuổi, gần như không một dòng nào. Chúng ta biết ông sinh ở huyện Chân Định, chúng ta biết ông đi lính, và hết. Nhưng chính khoảng trống ấy lại nói cho ta nghe một điều: người này không sinh ra ở trung tâm. Ông không phải con nhà quyền quý. Ông không có ai đỡ đầu ở kinh đô. Ông là một người đi lên từ đáy của một đế chế, một cỗ máy có một quy tắc rất lạnh, thăng chức bằng quân công, không bằng dòng dõi. Còn quê ông thì có một quá khứ mà ít người để ý. Trước khi thuộc về nước Triệu, vùng đất ấy là nước Trung Sơn, một quốc gia do người Bạch Địch lập nên. Thứ mà người Trung Nguyên gọi bằng đúng một chữ: Di, Man Di. Không phải Hoa Hạ. Năm 296 trước công nguyên, nước Triệu diệt Trung Sơn. 60 năm sau, Triệu Đà ra đời ở đó, đã là dân nước Triệu, đã là người Hoa Hạ. Cái nhãn Di vừa được gỡ khỏi quê hương ông, trong trí nhớ của ông bà ông. Rồi năm 222 trước công nguyên, đến lượt nước Triệu, quân Tần tràn xuống. Nước Triệu, nước đã từng hứng trận Trường Bình, nước đã vùi chôn cả một thế hệ trai tráng dưới lưỡi đao nhà Tần, biến mất khỏi bản đồ. Triệu Đà năm ấy chưa tới 20 tuổi, cái tuổi mà nhiệt huyết sục sôi, cái tuổi mà một người bắt đầu hiểu mình là ai, thuộc về đâu. Và đúng lúc ấy, cái đâu của ông bị xóa khỏi mặt đất. Ông sinh ra là người nước Triệu, lớn lên thành người Tần. Không do ông chọn, chỉ có một thứ ở lại. Ở Chân Định có 2 nấm mồ, cha và mẹ ông nằm đó. Ông sẽ không bao giờ quay về thăm chúng, nhưng 2 nấm mồ ấy sẽ đi theo ông suốt 70 năm, và sẽ là thứ duy nhất trên đời này khuất phục được ông. Bài học đầu đời của Triệu Đà không học từ sách, ông học bằng chính thân phận mình. Một quốc gia có thể bốc hơi, nhưng con người thì vẫn phải sống, thậm chí phụng sự chính kẻ vừa xóa sổ mình. 30 năm sau, ông sẽ dùng lại đúng bài học đó, nhưng lần này ở phía bên kia. Chỉ có điều, trước khi lập quốc gia mới, ông phải sống sót qua cuộc chiến đã giết chủ tướng của mình. Vài năm sau khi thống nhất Trung Nguyên, Tần Thủy Hoàng ném một đạo quân khổng lồ xuống phương Nam, và phương Nam khiến cỗ máy chiến tranh khét tiếng ấy sa lầy, rừng thiêng nước độc. Đường tiếp tế đứt gãy đến mức nhà Tần phải đào hẳn một con kênh Linh Cử, chỉ để tải lương xuống. Người Việt không dàn trận, họ tan vào rừng, rồi phản công trong đêm tối. Chủ tướng Đồ Thư bỏ mạng. Sách Hoài Nam Tử chép quân Tần phơi thây, máu chảy hàng chục vạn. Triệu Đà là một sĩ quan trong cuộc chiến đó, và ông sống sót. Ông không nghe kể, cũng không đọc về cuộc chiến ấy trong sách. Ông đã sống cùng nó. Và ông học được một điều mà cả triều đình Hàm Dương không biết: những người này không chinh phục được bằng vũ lực. Năm 214, ông được phong huyện lệnh Long Xuyên, một chức quan bé xíu ở rìa cuối cùng của bản đồ đế chế. Nhưng đó cũng là một con mắt của cỗ máy thông tin dày đặc bậc nhất thời cổ đại. Ở giếng Lý Gia, người ta đào lên hơn 3.700.000 thẻ tre, hồ sơ hành chính của một huyện heo hút. Nhà nước Tần biết ở nơi cách kinh đô nghìn dặm, con bò nào chết và chết vào tháng nào. Triệu Đà biết rõ cỗ máy ấy làm được gì, và ông biết cái giá của nó. Rồi năm 208, đế chế bốc cháy. Trong dinh úy quận Nam Hải, một người đàn ông đang hấp hối. Tên ông là Nhâm Ngao. Tin dữ từ phương Bắc dội xuống từng đợt. Trần Thắng nổi dậy, hạng vũ giấy binh, thiên hạ đại loạn. Ông cho gọi một người đến bên giường. Không phải phó tướng của ông, không phải người trong họ, mà là một viên huyện lệnh ở Long Xuyên, cách phủ úy quận mấy ngày đường. Triệu Đà đến, và Nhâm Ngao nói: sử ký chép lại gần như nguyên văn. Tôi nghe bọn Trần Thắng làm loạn, nhà Tần làm điều vô đạo, thiên hạ khổ cực, Trung Quốc loạn lạc chưa biết lúc nào yên.
Đất Phiên Ngung dựa vào thế núi hiểm trở. Đất Nam Hải, Đông Tây rộng vài ngàn dặm, lại có người Trung Nguyên giúp, cũng là nơi chủ chốt của một châu, có thể lập thành một nước. Rồi ông nói câu quan trọng nhất, câu trả lời cho câu hỏi vì sao trong cả một quận với hàng chục viên quan, người được gọi đến bên giường bệnh lại là Triệu Đà. Các trưởng lại trong quận không ai có thể cùng bàn việc ấy, nên tôi mời ông đến để nói. Không một ai khác, chỉ ông. Đó không phải lời khen, đó là một sự lựa chọn cuối đời của một người sắp chết, và người sắp chết thì không còn lý do gì để nói dối. Nhâm Ngao không dừng ở lời nói. Ông làm một việc phạm pháp, thảo một tờ chiếu giả, nhân danh Hoàng đế nhà Tần, trao cho Triệu Đà quyền úy quận Nam Hải. Rồi ông nhắm mắt. Cái quốc gia sẽ tồn tại 93 năm ấy, bắt đầu bằng một tờ chiếu giả. Triệu Đà không đợi một ngày. Ông truyền hịch tới Ba Cửa Ải, Hoành Phố, Dương Sơn, Hoàng Khê. Nội dung vỏn vẹn một câu: quân giặc sắp đến, phải chặn ngay đường, tụ tập quân sĩ để tự bảo vệ. Quân giặc nào? Không có quân giặc nào cả. Ba Cửa Ải ấy chặn con đường mà chính nhà Tần đã mở để nối xuống lĩnh Nam. Ông không đóng cửa để giữ giặc ở ngoài, ông đóng cửa để giữ chính mình ở trong, và để từ đó không một mệnh lệnh nào từ Hàm Dương còn tới được nữa. Rồi ông làm việc thứ hai, chậm rãi hơn nhiều. Sử ký chép, ông dần dần dùng hình pháp giết các trưởng lại do nhà Tần đặt ra, dùng người của mình thay vào. Hãy để ý ba chữ ấy: dùng hình pháp. Không đảo chính, không ám sát. Ông lấy chính bộ luật của nhà Tần, thứ ông đã hành nghề với nó suốt 6 năm, mà xử từng người một, đúng quy trình, đúng giấy tờ. Rồi khi nhà Tần tắt hẳn, ông lập tức nuốt nốt Quế Lâm và Tượng Quận, tự lập làm Nam Việt Vũ Vương, đóng đô ở Phiên Ngung, nay là Quảng Châu. Ba người đàn ông ra lọt từ cùng một chỗ, bộ máy quan lại nhà Tần, cùng thuộc luật, cùng thạo văn thư, cùng biết cách toan tính người khác. Lý Tư chĩa thứ vũ khí ấy vào Đồng Liêu, bị chém giữa chợ Hàm Dương năm 208 trước công nguyên. Triệu Cao chĩa nó vào Hoàng đế, bị giết trong cung 1 năm sau đó. Người thứ ba chĩa nó vào núi, vào biển, vào khoảng cách, vào một đế chế mạnh gấp nhiều lần mình, và sống thêm 70 năm. Nhà Tần chết năm 206 trước công nguyên, nhưng bộ máy của nó thì không. Nó vừa rơi xuống phương Nam. Chỉ có điều, ở phương Bắc, một đế chế mới vừa trỗi dậy từ đống cho tàn, và chắc chắn nó sẽ không để yên. Trong 70 năm tiếp theo, Triệu Đà chơi một ván cờ với hai đời hoàng đế nhà Hán. Ông thắng gần hết, nhưng có một nước cờ ông không bao giờ đỡ được. Hồi một là cảnh chúng ta đã thấy ở đầu video. Năm 196 trước công nguyên, Lục Giả bước vào, ngỡ ngàng thấy Triệu Vũ Vương búi tó, ngồi xoạc chân. Nhưng điều đáng nói hơn là vì sao ông làm thế? Vì ông biết chính xác ai đang nhìn mình. Đây là lần đầu tiên trong đời Triệu Đà cho thấy ông biết diễn, và diễn trước đúng người cần xem. Nhưng Lục Giả không phải kẻ dễ bắt nạt. Ông ta nhắc tới 2 nấm mồ ở chân Định, và nhắc rằng nhà Hán đã biết chỗ. Chuyện chép rằng Triệu Đà đứng dậy, xin lỗi vì ở đây đã lâu nên quên mất lễ nghi. Rồi ông hỏi sứ giả một câu rất lạ: ta so với Tiêu Hà, Tào Tham, Hàn Tín, ai hơn? Rồi sau đó, một câu còn lạ hơn: ta so với Hoàng đế, ai hơn? Đây không phải câu hỏi của một kẻ quy hàng. Đây là câu hỏi của một người đang đo lại bàn cờ. Ông muốn biết mình đứng ở đâu trong cái thế giới vừa mới hình thành ngoài kia. Cuối cùng, ông nhận ấn xưng thần, không đánh một trận nào mà giữ được tất cả. Ông vừa học bài học thứ hai với phương Bắc, quỳ một cái có thể rẻ hơn nhiều so với đánh một trận. Hồi 2, đến năm 185 trước công nguyên, Lữ Hậu ra lệnh cấm bán sắt cho Nam Việt. Đây là đòn bóp cổ. Nam Việt chưa thể tự luyện đủ sắt. Không sắt nghĩa là không lưới cày, không rìu, không vũ khí. Và Triệu Đà nhìn ra ngay ai đứng sau. Sử ký chép lời ông: Cao đế lập ta làm vương, cho sứ giả cùng hàng hóa được đi lại. Nay Cao hậu nghe lời bọn bầy tôi gièm pha, cách biệt man di, cấm đứt khí vật. Đó chắc là mưu kế của Trường Sa Vương. Ông ta muốn dựa vào Trung Quốc, tiêu diệt Nam Việt để làm vua cả đất của ta. Ông không xin, ông xưng đế, ngang hàng nhà Hán. Rồi ông đánh thẳng vào Trường Sa. Và hãy để ý chỗ này, vì đây là lúc ta thấy rõ nhất cái đầu của ông. Trường Sa là một nước chư hầu ở biên giới, không phải đất Hán lõi. Đủ đau để buộc phương Bắc phải ngồi xuống nói chuyện, nhưng chưa đủ để nhà Hán dốc toàn lực Nam chinh, leo thang đúng một nấc. Rồi dừng. Triệu Đà gửi đi một thông điệp cho phía bên kia bàn cờ. Ông có thể mềm mỏng, nhưng không phải quả hồng mềm. Nhưng nhiều năm sau, trong một lá thư gửi hoàng đế nhà Hán, ông sẽ viết ra lý do thật.
và nó không phải sắt. Lại nghe đồn Cao Hậu giết hết họ hàng Đà, đào mồ mả, đốt hài cốt cha ông Đà. Vì thế nên liều mạng xâm phạm biên cảnh quận Trường Sa. Ông đánh Trường Sa không phải vì nông cụ, ông đánh vì ông nghe tin người ta đã đào mộ cha mẹ mình lên và đốt xương. Người đàn ông 70 năm không về quê ấy, hóa ra chưa bao giờ rời khỏi hai nấm mồ đó. Năm 181 trước công nguyên, Lữ Hậu sai tướng Chu Táo đem quân xuống. Đạo quân ấy không bao giờ tới được Phiên Ngung. Nắng, ẩm, dịch bệnh, quân lính ngã hàng loạt. Và hãy nghe ký sử ký chép họ chết đứng lại ở đâu. Quân Hán không qua được núi Dương Sơn. Dương Sơn, một trong 3 cửa ải mà 27 năm trước chính Triệu Đà đã hạ lệnh đóng lại. Cái cánh cửa ông khóa năm 208, bây giờ chặn đứng đạo quân của Hoàng hậu nhà Hán. Triệu Đà thắng. Rồi 1 năm sau đó, Lữ Hậu chết, Hán Văn Đế lên ngôi. Trong ván cờ với phương Nam, ông đổi bài hoàn toàn. Ông không đánh nữa. Ông cho người tìm lại 2 nấm mồ ở Chân Định, sửa sang. Rồi cắt hẳn một ấp gần đó, giao cho dân trong ấp một việc duy nhất, mỗi năm đến ngày giỗ, thay mặt người con đang ở cách hàng nghìn dặm mà hương khói. Ông phong anh em họ hàng Triệu Đà làm quan to, thưởng cho họ rất hậu. Rút quân khỏi biên giới Trường Sa. Rồi ông sai đúng một người mang thư xuống phương Nam, Lục Giả. Cùng con người ấy, sau 16 năm, 2 triều đại nhà Hán cách nhau 16 năm, cùng tìm ra một điểm áp lực duy nhất trên người đàn ông này, và cả 2 lần đều hiệu quả. Quân đội của Lữ Hậu không qua nổi cửa ải Dương Sơn, mấy nấm mồ thì qua được. Nhưng đúng lúc phương Bắc buông tay ra, Triệu Đà quay mặt về hướng khác, về phương Nam. Và đây là chỗ câu chuyện của ông trở thành câu chuyện của chúng ta. Truyền thuyết thì có lẽ ai cũng thuộc. Nỏ thần bắn một phát hàng nghìn mũi tên. Đánh mãi không thắng, Triệu Đà xin hòa, gửi con trai là Trọng Thủy sang ở rể. Trọng Thủy lấy Mị Châu, tráo mất cái lẫy nỏ, rồi trốn về. Trận sau, thành vỡ. An Dương Vương chạy ra biển, sau lưng là những chùm lông ngỗng mà con gái ông rắc xuống dọc đường. Giặc ở sau lưng nhà vua đấy. Chúng tôi đã kể trọn câu chuyện ấy trong một video riêng. Hôm nay, hãy hỏi một câu khác. Bên dưới truyền thuyết đó, thứ gì là có thật? Ở Cổ Loa, người ta đào lên hơn 1 vạn mũi tên đồng. 1 vạn. Giống hệt nhau, đúc hàng loạt, nằm trong lòng đất như vừa rời khỏi một dây chuyền sản xuất. 3 vòng thành đất, hào nước bao quanh. Và niên đại carbon nói rằng chúng được đắp trong khoảng thế kỷ thứ 4 đến thứ 3 trước công nguyên, trước khi bất cứ ai từ phương Bắc đặt chân tới đây. Đó không phải một bộ lạc. Đó là một nhà nước. Có tường thành, có kho vũ khí, có năng lực huy động hàng vạn con người cùng đắp đất trong nhiều năm. Nghĩa là đánh thẳng vào đó không hề dễ. Và các thư tịch Trung Hoa đời sau cũng chép đúng như vậy. Triệu Đà thất bại trước rồi mới thắng sau. Còn sử ký Tư Mã Thiên không chép một trận đánh nào. Ông chỉ chép về cách Triệu Đà thu phục phương Nam bằng 2 vế, dùng uy lực uy hiếp nơi biên giới và đem của cải đút lót. Uy hiếp và đút lót. Truyền thuyết kể chuyện một chàng rể. Sử ký nói về của cải mua chuộc. 2 câu chuyện khác nhau, nhưng chúng chỉ về cùng một điều. Người này không phá cửa mà vào, ông ta mở cửa từ bên trong. Chúng ta chưa chứng minh được Mị Châu có thật, chưa chứng minh được Trọng Thủy có thật, nhưng cái chiến lược mà truyền thuyết mô tả, vào từ bên trong mua lấy một cánh cửa thay vì phá nó, chính là chiến lược mà bộ sử gần nhất ghi lại. Và bây giờ, hãy đặt điều đó cạnh một sự thật khác. Nhà Tần từng ném xuống phương Nam một đạo quân khổng lồ, rừng thiêng nước độc. Tiếp tế đứt, bị đánh du kích, chủ tướng bỏ mạng. Cỗ máy chiến tranh vừa nghiền nát sâu nước, vẫn không nuốt nổi vùng đất này. Vậy mà Triệu Đà nuốt được. Và trong bộ sử gần nhất, không có lấy một trận đánh lớn nào kể đến. Vì ông đã ở trong cuộc chiến mà nhà Tần thua. Ông đã tận mắt thấy lưỡi dao không có tác dụng gì ở đây. Nhà Tần nhìn phương Nam và thấy một tấm bản đồ cần tô màu. Triệu Đà nhìn phương Nam và thấy con người, thấy họ sợ gì, cần gì và ai trong số họ có thể mua được. Ông làm được thứ mà cả đế chế nhà Tần không làm được. Ông đọc được đối thủ của mình. Nhưng chiếm một vùng đất là chuyện của vài mùa, giữ nó là chuyện của cả một đời. Và cách ông giữ mới là thứ khiến người Việt cãi nhau suốt 2000 năm. Năm 196, khi trao ấn cho Triệu Đà, nhà Hán kèm theo một chỉ thị. Sử ký chép rõ 4 chữ: hòa hợp Bách Việt. Đó là mệnh lệnh của kẻ mạnh dành cho một chư hầu ở xa: đừng gây chuyện, đừng để biên giới phía Nam có việc. Nhưng Triệu Đà thi hành nó theo một cách
mà chắc chắn nhà Hán không hình dung được. Hãy nhìn cái nhà nước ông dựng. Thứ nhất, bộ máy. Ông sao chép nguyên mô hình quận huyện của nhà Tần, nhưng ông hạ nhiệt độ của nó. Trên vùng đất Âu Lạc cũ, nơi xa nhất và khó trị nhất, ông không đặt quận, không đặt huyện, không đưa quan lại xuống từng làng. Ông chỉ cử 2 viên sứ giả làm giám sát cả một miền và để nguyên các lạc tướng cai quản dân như họ vẫn làm suốt mấy trăm năm. Nhà Tần đến đâu là xóa sổ tầng lớp cầm quyền cũ đến đấy. Triệu Đà thì giữ họ lại và trả lương cho họ bằng chính quyền lực mà họ đã có. Thứ hai, luật. Nam Việt không dùng pháp luật nhà Hán, nó có bộ hình luật riêng của nó. Chúng ta biết điều này nhờ một chi tiết rất buồn. Mãi tới năm 113 trước công nguyên, khi triều đình định dâng nước xin nội thuộc, một trong các điều khoản mới là bỏ hình phạt cũ chạm vào trán, cắt mũi, dùng pháp luật của nhà Hán. Nghĩa là suốt gần 100 năm trước đó, Nam Việt xử án bằng luật của mình, đặt quan bằng ý của mình. Đó là chủ quyền, không phải trên giấy, mà trong từng bản án. Thứ ba, người. Và đây là chỗ đáng kinh ngạc nhất. Thừa tướng của Nam Việt là một người Việt, tên ông là Lữ Gia. Sử ký chép về ông thế này: họ hàng ông làm quan trưởng lại đến hơn 70 người. Con trai ông lấy con gái vua, con gái ông lấy con trai vua. Ông ở trong nước rất được tôn trọng, người Việt tin ông, nhiều người làm tai mắt cho ông. Rồi Tư Mã Thiên viết thêm một câu, và nó thay đổi mọi thứ. Ông được lòng dân hơn vương. Trong cái nhà nước ấy, người có uy tín nhất không phải hoàng đế, mà là một người Việt. Và hơn 70 người trong họ ông ngồi ở các ghế quan. Đó không phải trang trí, đó là chia quyền thật. Thứ tư, của cải. Phiên Ngung mở ra biển. Trong ngôi mộ hoàng gia Nam Việt mà chúng ta sẽ nói tới ngay sau đây, người ta tìm thấy ngà voi châu Phi, hương liệu Đông Nam Á và một chiếc hộp bạc mang kiểu dáng ba tư, cho tới nay vẫn được xem là món đồ nhập khẩu sớm nhất từng tìm thấy trên đất Trung Hoa. Cái vùng đất mà nhà Tần chỉ coi là nơi đầy ải tù nhân, dưới tay ông đã trở thành một cửa ngõ ra thế giới. Còn Đại Việt Sử Ký Toàn Thư thì ghi công ông một dòng ngắn: Triệu Đà làm vua Nam Việt mới lấy thi lễ giáo hóa nhân dân một ít. Nghe qua thì đây là chân dung một ông vua giỏi. Nhưng hãy lật tấm ảnh lại. Toàn bộ triều đình ấy vận hành bằng chữ Hán, ngôn ngữ hành chính là tiếng Hán, mô hình nhà nước là mô hình Tần. Những người Việt được cất nhắc như Lữ Gia đều là những người đã thạo chữ, thạo tiếng, đã bước một chân vào thế giới phương Bắc. Và người ta có thể đọc mọi thứ ông làm theo hướng hoàn toàn khác. Giữ lạc tướng lại là để khỏi phải cai trị một vùng ông không cai trị nổi. Dùng người Việt trị người Việt. Lấy vợ Việt, búi tóc Việt là mua lấy sự yên ổn với giá rẻ nhất. Giáo sư Phan Huy Lê gọi tất cả những điều đó bằng 3 chữ: thủ đoạn mị dân. Đây chính là nơi cuộc tranh cãi 2000 năm bắt đầu. Vì cùng một tập dữ kiện, vẫn là 2 viên sứ giả ấy, vẫn là bộ luật riêng ấy, vẫn là 70 ông quan họ Lữ ấy, đọc theo 2 hướng, ra 2 kết luận trái ngược hẳn nhau. Và cả 2 cách đọc đều có lý. Vậy còn chính ông tự xếp mình vào đâu? May thay, chúng ta có một lá thư Triệu Đà tự tay viết. Khoảng năm 179 trước công nguyên, Triệu Đà gửi thư cho Hán Văn Đế, và câu mở đầu của nó khiến người Việt nào đọc xong cũng thấy khó chịu. Thần tên là Đà, một kẻ già ở Man Di, mạo muội đáng chết, hai lại dâng thư lên hoàng đế bệ hạ. Rồi ông giải thích vì sao mình dám xưng đế. Ở phía đông, đất Mân Việt chỉ vẻn vẹn 1000 người, cũng xưng là vương. Ở phía tây, nước Âu Lạc là nước Trần Truồng, cũng xưng là vương. Lão thần trộm dùng bậy danh hiệu đế chỉ để tự vui, chứ đâu dám để nói đến tai bệ hạ. Nước Trần Truồng, đó là cách ông gọi nước của tổ tiên chúng ta. Nhưng hãy nhớ lại một điều, người viết câu ấy sinh ra ở một vùng đất mà người Trung Nguyên cũng từng gọi là Di, và mới thôi gọi thế được 60 năm. Ông không nói chữ Man Di như một kẻ đứng ngoài. Ông biết cái nhãn ấy được gỡ ra như thế nào, vì gia đình ông vừa gỡ xong. Có 2 cách đọc lá thư này, và cả 2 đều có lý lẽ riêng. Cách thứ nhất, đây là lời tự khai. Ông tự nhận mình là người phương Bắc. Ông khinh dân mình và mọi hành vi thân Việt, lấy vợ Việt, theo tục Việt, dùng người Việt chỉ là thủ đoạn. Đây là cách đọc của giới sử học Việt Nam hiện nay. Cách thứ hai bắt đầu từ một câu hỏi rất đơn giản. Lá thư ấy viết cho ai đọc? Đúng một người, hoàng đế nhà Hán. Nó không phải nhật ký. Nó là một văn bản ngoại giao có mục tiêu cụ thể: gỡ lệnh cấm sắt, giữ yên biên giới và giữ lấy 2 nấm mồ ở chân Định. Tự hạ mình xuống hàng Man Di là cái giá rẻ nhất để mua những thứ đắt nhất. Và có 3 điểm đỡ cho cách đọc này. Thứ nhất, Lục Giả đã mắng ông vì làm trái tục nước mình.
nghĩa là chính người đương thời đã tận mắt thấy ông diễn vai một người Việt trước mặt người Việt. Một người, hai vai, hai khán giả khác nhau. Thứ hai, hãy nghe cách ông thông báo việc đầu hàng cho chính dân nước mình. Sử ký chép nguyên văn mệnh lệnh ấy. Ta nghe nói, hai anh hùng không cùng sống, hai người hiền không cùng ở một đời. Đức Hoàng đế là bậc thiên tử hiền tài. Từ nay về sau, mệnh lệnh không gọi là chế, bỏ xe mui lụa vàng và cờ tả đạo. Nghe kỹ câu đầu tiên, hai anh hùng không cùng sống. Ông không nói với dân mình rằng ta đã thua. Ông nói trên đời này có hai người anh hùng, và một trong hai người đó là ta. Thứ ba thì nằm dưới lòng đất và phải thêm 2.000 năm nữa mới lộ ra. Tháng 6 năm 1983, Quảng Châu. Người ta san đồi Tượng Cương giữa trung tâm thành phố để xây chung cư. Gầu máy xúc khựng lại trên một phiến đá. Bên dưới là một ngôi mộ đá, sâu 20 mét. 750 phiến đá ghép lại, 7 gian phòng. Có bích họa trên tường. Chủ mộ là cháu của Triệu Đà, vua thứ hai của Nam Việt, và giữa hơn 1.000 hiện vật có một con dấu bằng vàng. Trên đó khắc 4 chữ Văn đế hành tỷ, con dấu của một hoàng đế. Chôn theo một người mà nhà Hán chỉ phong tước vương. Sử ký thậm chí còn chép rằng khi vị vua thứ ba lên ngôi, việc đầu tiên ông ta làm là giấu ngay chiếc ấn Vũ đế của Triệu Đà đi. Giấu, chứ không hủy. Ngoài xưng thần, trong xưng đế, và không chỉ một đời. Vậy Triệu Đà là kẻ hai mang, hay là một ông vua đủ khôn để biết mình phải nói gì, với ai? 2.000 năm sau, người Việt vẫn chưa thống nhất được câu trả lời. Và điều đáng nói là chúng ta đã đổi ý 4 lần. Triệu Đà cai trị khoảng 70 năm. Ông chôn Lưu Bang, chôn Lữ Hậu, chôn Hán Văn đế, rồi chôn cả Hán Cảnh đế. Và ông chôn cả con trai mình, nên người kế vị ngai vàng là đứa cháu. Ông sống thọ đến mức không bộ sử nào thống nhất nổi. Có nguồn chép 99 tuổi, có nguồn chép 103. Đại Việt Sử Ký Toàn Thư chép 121. Năm 137 trước công nguyên, ông chết, và thế nhân bắt đầu một công việc kéo dài 2.000 năm, quyết xem ông là ai. Lần thứ nhất, thế kỷ 13, sử gia Lê Văn Hưu viết, Triệu Vũ đế khai thác đất Việt ta mà tự làm đế trong nước, đối ngang với nhà Hán, mở đầu cơ nghiệp đế vương cho nước Việt ta. Công ấy có thể nói là to lắm vậy. Nhà Trần sắc phong ông làm hoàng đế. Ngô Sĩ Liên dành hẳn một quyển trong Đại Việt Sử Ký Toàn Thư để chép kỳ nhà Triệu. Vì sao lúc đó? Vì Đại Việt vừa thoát khỏi 1.000 năm Bắc thuộc và vừa 3 lần đánh bại đế quốc Mông Cổ. Nước ấy cần chứng minh một điều, phương Nam không phải quận huyện của ai cả. Phương Nam từng có hoàng đế, sớm ngang với phương Bắc. Muốn thế, phải có một cái tên đủ sớm để nối vào quốc thống. Và người duy nhất đủ sớm, đủ tầm, đủ dám xưng đế đối diện nhà Hán là Triệu Đà. Lê Văn Hưu cũng nói rõ nguyên tắc của mình. Người giỏi trị nước không cứ đất rộng hay hẹp, người Hoa hay Di, chỉ xem ở đức mà thôi. Gốc gác không quan trọng bằng thiên mệnh. Lần thứ hai, cuối thế kỷ 18, Ngô Thị Sĩ lật lại toàn bộ. Ông viết Triệu Đà khởi phát ở Long Xuyên, lập quốc ở Phiên Ngung, chưa từng đến ở nước ta. Rồi ông hỏi một câu đóng đinh, suy nguồn gốc người đầu tiên gây nên tai vạ, không phải Đà thì còn ai. Nhưng lập luận sắc nhất của ông không nằm ở đó. Nếu công nhận Triệu Đà là vua chính thống, thì cũng phải công nhận Lưu Nghiễm nhà Nam Hán, cũng người Trung Nguyên, cũng đóng đô ở Phiên Ngung, cũng cai trị Bắc Bộ. Và khi đó, Ngô Quyền ở Bạch Đằng chỉ còn là một kẻ làm phản. Công nhận Triệu Đà làm sụp đổ chính câu chuyện Bạch Đằng, phải chọn một trong hai. Ngô Thị Sĩ chọn Ngô Quyền. Lần thứ ba, tháng 2 năm 1942, ở Cao Bằng, Việt Minh Tuyên truyền bộ ấn hành một cuốn sách mỏng tên là Lịch sử nước ta. Trong đó có 2 câu, Triệu Đà là vị hiền quân, quốc danh Nam Việt trị dân 5 đời. Cuốn ấy không phải một công trình sử học. Nó là diễn ca để gọi dân đứng lên. Và thứ nó cần là một quá khứ liền mạch, thật dài, không đứt gãy. Vì một dân tộc có quốc thống liên tục thì mới có tư cách đòi lại nước mình. Trong tình thế đó, thêm một triều đại vào bảng gia phả là tài sản. Lần thứ tư, năm 1957, sử gia Đào Duy Anh xuất bản Lịch sử cổ đại Việt Nam và gọi Triệu Đà bằng đúng 3 chữ, kẻ xâm lược. Từ đó, quan điểm này thành chính thống, vào thông sử quốc gia, vào sách giáo khoa, thành thứ mà hôm nay ai cũng thuộc. Vì sao lúc đó? Vì nước đã độc lập thật rồi. Nhiệm vụ đã đổi, từ chứng minh ta có quốc thống sang kể cho thật rõ ta khác phương Bắc ở chỗ nào. Và lúc này, một ông vua gốc Trung Nguyên nằm ngay đầu bảng gia phả không còn là tài sản nữa. Nó là một vấn đề.
Năm 42, cuốn sách gọi ông là hiền quân. 15 năm sau, sách giáo khoa gọi ông là kẻ cướp nước. Giữa hai mốc đó, không một tài liệu nào được đào lên, không một dòng sử mới nào được tìm thấy. 4 lần đổi ý, không lần nào vì có bằng chứng mới. Thứ thay đổi không phải quá khứ, mà là câu hỏi mà mỗi thời đại đang cần trả lời. Thế kỷ 13 cần chứng minh nước Nam từng có hoàng đế. Thế kỷ 18 cần chứng minh vua nước Việt phải là người Việt. Năm 42 cần một quá khứ liền mạch để gọi cả dân tộc đứng lên. Năm 57 cần một đường biên thật rõ. Triệu Đà không đổi. Chúng ta đổi. Nhưng trong lúc sử quan viết đi viết lại suốt 2.000 năm, có một nơi đã quyết định xong từ rất lâu rồi. Và nơi đó không phải kinh đô. Hãy nhớ lại, khi lập nước, Triệu Đà đã chọn để nguyên các lạc tướng, chọn dùng người bản xứ, chọn đặt một người Việt vào ghế thừa tướng. 70 năm sau, chính lựa chọn đó quay trở lại. Năm 112 trước công nguyên, trên ngai vàng Nam Việt là một cậu bé. Nhiếp Chính là mẹ cậu, Cù Thái Hậu, người Trung Nguyên, quê ở Hàm Đan. Bà đã tư thông với sứ giả nhà Hán và bà muốn dâng cả nước xin nội thuộc. Thừa tướng Lữ Gia đã can nhiều lần, vua không nghe. Rồi ông ra hịch, sử ký chép lại nguyên văn, và đây là lời của một người Việt cách đây 2137 năm, vương tuổi còn trẻ. Thái hậu là người Trung Quốc, lại gian díu với sứ giả, chỉ muốn nội thuộc, đem hết đồ quý báu của tiên vương vào dâng thiên tử để được yên. Đem nhiều người đi theo, đến Trường An, bán cho người ta làm đồng bộc. Thái hậu chỉ nghĩ đến cái lợi thoát thân một thời, không nghĩ gì đến mưu kế lâu dài cho xá tắc, bán cho người ta làm đồng bộc. Ông không nói về ngai vàng. Ông nói về những con người sẽ bị đưa lên phương Bắc và bán làm nô lệ. Rồi Lữ Gia cùng em trai đem quân vào cung. Ông giết Thái hậu, giết vua, giết sứ giả nhà Hán, rồi lập một người con của dòng họ Triệu lên ngôi, người có mẹ là người Việt. Khi đạo quân 2.000 người của Hàn Thiên Thu tràn xuống, quân Việt diệt sạch họ cách Phiên Ngung 40 dặm. Nhưng năm sau, nhà Hán đưa xuống 10 vạn quân. Mùa đông năm 111 trước công nguyên, thành Phiên Ngung bốc cháy trong đêm. Đến mở sáng, người trong thành ra hàng. Lữ Gia và nhà vua cùng vài trăm người thân thuộc xuống thuyền chạy ra biển. Họ bị bắt, rồi bị giết. 93 năm, năm đời vua. 2.000 năm trước, Tư Mã Thiên hạ bút viết lời bình cuối cùng về người thừa tướng ấy. Ông viết, Lữ Gia giữ lòng trung nhỏ mọn. Lòng trung nhỏ mọn, đó là điểm số mà sử quan nhà Hán chấm cho ông. Còn ở đồng bằng sông Hồng, người ta thờ phụng ông. Đền, miếu và đình thờ Lữ Gia, cùng phu nhân và các tướng lĩnh của ông, nằm rải rác khắp châu thổ cho tới tận hôm nay. Lăng ông ở xã Đặng Lễ, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên. Mỗi năm mùng 9 tháng 3 âm lịch, dân làng vẫn mở hội. Trong hang các cớ ở chùa Thầy, vẫn có một bàn thờ mang tên ông. Hơn 2.100 năm, khói hương chưa tắt. Thế nhân đổi ý 4 lần. Triệu Đà thì không đổi lần nào. Ông là người đầu tiên gom cả lĩnh Nam vào một quốc gia duy nhất, và là người đầu tiên đặt vùng châu thổ sông Hồng và một nhà nước dám đứng ngang hàng với đế chế phương Bắc, chứ không quỳ dưới nó. Cái nhà nước ấy sống 93 năm, năm đời vua, và người cuối cùng chết để giữ lấy nó là một người Việt. 300 năm sau, một người phương Bắc khác sẽ xuống đây và làm gần như đúng điều Triệu Đà đã làm. Nhưng lần này, người Việt lập đền thờ ông ta. Tên ông là Sĩ Nhiếp. Và giữa hai người đàn ông ấy là 1.000 năm mà chúng ta vẫn gọi bằng hai chữ Bắc thuộc. Hai chữ ấy hóa ra không đơn giản như thế.